Mua một được ba. Các bác mua một con máy hàn laser Kidosu, các bác về có thể hàn được, cắt được và tẩy rỉ được. Đây là một con máy hàn, các bác xem cái video ở trên bọn em đã vừa test thử cả 3 chức năng cho các bác xem đây ạ. Video thứ nhất là hàn, video thứ hai là cắt, video thứ ba là tẩy rỉ. Vâng, đây là con máy bên em đang đi bàn giao đây ạ. Đây là những cái mối hàn rất là đẹp, hàn inox các bác nhé. Đấy, các bác nào đang làm inox này, làm về kết cấu thép, các bác có thể đầu tư một con máy hàn laser Kidosu này. Máy được trang bị nguồn laser ray cớt, hệ thống làm mát Helin nhé.